Hello there and welcome to another video by Johnny. So in this video, I will continue part 2 of Unit 15 in the book English Vocabulary V1, the book that I wrote myself. And here are two of my students, but don't worry about the low amount of students. That doesn't really matter now. Ok, video này mình sẽ làm cái part 2, phần số 2 của cái bài số 15 trong cuốn Vocabulary, English Vocabulary V1 mà mình đã viết từ vựng Anh ngữ tiếng từ vựng Anh văn V1. Ok, so let's do a successful language learner class. A successful language learner, một cái người mà học ngôn ngữ thành công. So, Mr. Nghiêm, please, so what do you think? What is your idea of a good language learner? Ý tưởng của em là một cái người mà học ngôn ngữ mà thành công là làm sao? Or in other words, what does it take? Nó cần phải có cái gì? What does it take? What does it take? Cần phải có điều gì? To be a good language learner. Cần có điều gì để trở thành một cái người học ngôn ngữ tốt? So what do you think, Nghiêm? I think I need to promotion. A good language learner needs to. Good language learner needs to promotion. Need to have devotion. To have devotion, có sự tận tụy, tận tâm. Yes, they do need that. What else then? Miss Ma, what do you think? What does it take to be a good language learner? I think some people think some people think a good language learner have a talent for language. But for me, I think a good language learner has a good language learner has a talent for learning. Talent for language. But for me, I think patience is most important thing. Patience. So kiên nhẫn, of course, they need a lot of patience. Patience is very important. And as I can see, a lot of people do not have patience to these days. Nhiều người thời nay họ không có sự kiên nhẫn đâu. People want it fast. People want it quickly. They want things quickly. Cái gì cũng muốn nhanh. And that's why a lot of the people or a lot of people are not good language learners. So what else, Nghiêm? Besides from devotion and patience, what else should a good language learner have? Cái gì nè? Tố chất thông minh này. Say again? Cái tiếng Việt là tố chất thông minh. Well, they need to be intelligent. No, I don't think so. Okay, you may say that they should be intelligent. Còn phải thông minh. Well, not really. In my opinion, they need to be taught in the right way. They need to be taught in the right way. Cái đó là cái quan trọng nhất á. Họ cần phải được dạy ở cái cách đúng. Họ phải dạy đúng cách. Nó mới là cái quan trọng nhất. It's not about being smart, being intelligent. Thiệt luôn á, nhiều người mà họ bỏ cuộc sớm, họ rất thông minh nha. A lot of people who give up are clever. But they give up because they don't have the patience. Không có patience. But even though they are very clever, but they give up very soon. Họ give up rất là sớm luôn, bỏ cuộc rất là sớm luôn. So, Miss Ma, what do you think? So, what qualities, có những cái phẩm chất nào? Quality, the word quality means chất lượng or phẩm chất. So, we have the word quantity. Quantity means số lượng, but quality is chất lượng, phẩm chất. So, we have what qualities or characteristic, những âm 2 và 4 nha.
characteristics. Characteristic as a noun là phẩm chất, tính chất, phẩm chất, tính chất. Characteristic, phẩm chất, tính chất. So what quality or characteristics should a good language teacher have? Bây giờ là language teacher nha. Một cái người mà làm giáo viên ngôn ngữ tốt cần phải có những phẩm chất nào? Or what makes a good language teacher? Điều gì làm nên một cái người dạy ngôn ngữ tốt? So what do you think, Ms. Ma? I think a good teacher is also a dedicated teacher, and they should be dedicated. Tận tụy. They should be dedicated. Yes. They also need to have good knowledge and they will need suitable to have a good method. Knowledge. And to suitable. Have a good knowledge, yes, and suitable method in teaching a language. They should have a suitable method of teaching. Họ cần phải có một cái phương pháp dạy mà nó phù hợp. They should have a suitable method of teaching. Very good. So Nghiêm, what do you think? What makes a good language teacher? Điều gì làm nên một người dạy ngôn ngữ tốt? Good language teacher have good expertise. Sorry, what did? Cái kiến thức chuyên môn. They must have a good knowledge of the language, right? Yes. They must have a good knowledge of the language. Họ phải có cái gọi là cái kiến thức tốt về cái ngôn ngữ đó. They need to have a good knowledge of the language. What else then? And they need to patience. Need to be patient. They need to be patient. Này là tính từ nha. They need to be patient is an adjective. Alright, so Nghiêm. So what should people do or not do in order to learn a language better? Để mà học một cái ngôn ngữ tốt hơn, con người ta nên làm gì hoặc là không nên làm gì? Okay, let's talk about what should people do now. They should confident. They should be confident. Yeah, should be confident. Okay, but how can people be confident when they are not good with a language? When people are not good with a language, how can they be confident? Yeah. I think they okay, like a lot of people, they are not good with English. How can they have the confidence? They try to practice more. Practice more. Không có sợ sai. And to not be afraid of failure. To not be afraid of failure. Không có sợ bị thất bại. Not be afraid of failure. So what do you think, Ms. Ma? What should people not do in order to learn a language better? Các nên học thuộc lòng. Should they learn by heart? Should no, they learn by heart? Học thuộc lòng. No, they shouldn't learn by heart. Heart. I think Kéo dài. learn by heart. They shouldn't learn by heart. So yes. What should they do then? What should they not do? I think they should spend their time practicing frequently. They should spend time practicing
a lot or frequently, nên là dùng thời gian luyện tập một cách thường xuyên đều đặn. Should spend time practicing frequently. Very good. What else then? Còn gì nữa không các bạn? Okay, think about it. Should they be impatient? Should they try to should they have an expectation? Họ có nên có một cái kỳ vọng không? Expectation, kỳ vọng. Like for example, if a lot of people expect to be able to speak English within a short time. Rất nhiều người học tiếng Anh họ expect, mong đợi là có thể nói tiếng Anh được trong vòng một thời gian ngắn. A lot of people, they expect to be able to speak English within a short time, but do you think people can do that? Is it doable? Nó có làm nổi không? Is it doable? No. No, it's not easy. So they should not expect too much, right? Không nên quá là expect, không nên trông mong kỳ vọng quá nhiều, right? Yes. Okay, good. So number 4, let's do that. Okay, Mr. Nghiêm, please. So there are so many educators. So we have the word to educate. To educate someone, giáo dục ai đó. Động từ nha, it's a verb, to educate someone. So we have the word educator. Nó gọi là nhà giáo á, hoặc là người làm giáo dục, nó gọi là educator. So there are many educators or teachers and centers out there. Center. Có rất là nhiều. There are, có rất là nhiều nhà giáo, hoặc là những giáo viên, hoặc là những trung tâm ở ngoài kia. How do you choose a good place to study at? Làm thế nào bạn chọn một cái nơi tốt để học? How do you choose a good place to study at, Nghiêm? I think I shouldn't choose a place many yeah. You mean shouldn't choose a place where it's so crowded? Không nên chọn nơi nào quá đông. Nó quảng cáo này. PR mean promote. Yeah. PR promote. Shouldn't choose a place that promotes a lot. Không nên chọn một cái nơi mà nó promotes, quảng cáo rất là nhiều. Or advertise. We have a verb to advertise, quảng cáo. Shouldn't choose a place that advertise a lot. Why? Why is that, Nghiêm? Tại sao? Because they are earning a lot of money for advertise, and quality is it's not that good. Rất tốt. Nghiêm có một cái cách nhìn nhận rất là gọi là người lớn. You have a very matured way of thinking. Có một cách nhìn nhận rất người lớn và trưởng thành. Đó chính là gì? Trung tâm càng quảng cáo nhiều thì tiền dành cho quảng cáo quá nhiều như vậy, người ta sẽ trả cho giáo viên không có nhiều. Chính vì vậy chất lượng sẽ đi xuống nếu mà trung tâm quảng cáo quá nhiều. So if the center they advertise a lot, they have to spend a lot of money in advertising. Việc quảng cáo hay là ngành quảng cáo. So because of that, they pay teachers very low, and the quality is not that good. So Ms. Ma, how do you choose a good place to study at? At first, I find a teacher have a good language certificate. A teacher that or who has a good language certificate. Well, you should know how they teach.
Because I Yes. know that a lot of people who have a good language certificate, but they cannot teach Yeah. well. Có nhiều In người có addition, bằng cấp này nọ mà họ không dạy nổi nha, không dạy tốt nha. So yes. that's the truth. You have to In understand. addition, I also find a teacher have a method that's suitable for me, and Have they a suitable method for me. Exactly. Nên tìm cái người có một cái phương pháp phù hợp cho mình. Well, that's a good thing. Now, so let's do number 5 here. So, Miss Mer, do you set goals for yourself? To set goals, đặt ra những cái goals, đặt ra những cái mục tiêu cần đạt được. To set goals for yourself. yes, of course, I set a goals. Goals nó kéo dài này, tại vì OA nè, nguyên âm kép nè, so it's a double consonant, double vowels. You need to make it longer. Do you set goal? You set goals for yourself? Yes, of course, I set a goal for me in learning English. And what is that goal? Because it helped me keep moving and maintain motivation in learning English. Motivation. How about you, Nghiêm? Do you set goals for yourself? I hope I achieve or ban 6 IELTS for 2 years. 6. X mở rộng miệng ra, mở rộng, open. 6. Em kéo dài chữ X ra, kéo dài chữ X ra. 6. Mở rộng miệng ra. 6. Band 6. Okay, say again. Do you set goals for yourself, Nghiêm? I hope I achieve 6. To achieve a band 6 in IELTS. Exactly. Okay, so let's read the following passage aloud and answer the question. Mình chúng ta đọc nè. This passage talk about false expectation. False expectation. What is false expectation? False expectation means expectation that is wrong, that is not realistic. Expectations that it's wrong or not realistic. Nó không có realistic, không thực tế hoặc là nó sai, nó gọi là kỳ vọng hão huyền hay là những kỳ vọng sai lầm, kỳ vọng hão huyền, false expectations. Kỳ vọng hão huyền không thực tế. Like for example, getting a band 7 in 3 months. Được band 7 trong vòng 3 tháng. That is a false expectation. Hoặc là con người ta được cái này được kia, mà cũng muốn con mình được như vậy. Like a lot of parents in Vietnam, they see that the children of the other people get a very high score and they expect their children to do the same. And of course, that's false expectation. Nó cũng là kỳ vọng hão huyền. Okay, like for example, có con nhà hàng xóm đậu trường Y, con mình cũng phải đậu trường Y chứ. Well, there's a lot of examples. Okay, let's do false expectation. Chúng ta tập đọc nha. Okay, now, Miss Mer, you first. A, in this fast-paced life. In this fast-paced life, people okay, let's try are again. so... Okay, âm cuối, chú ý âm cuối. Be careful with the ending sound. In this fast-paced life. In this fast-paced life, people are used to having the things they desire for. People are so used to have the things they desire for delivered to their doorstep. There, ý ngắn R nè,
To their doorstep. To their doorstep within a very limited amount of time. Limited âm đầu. Within a very limited amount of time. A very limited amount of time. Pizza. Không phải là pizza nha. Pizza. Milk tea or noodles. Milk tea or noodles. Milk tea or noodles are generally delivered directly to the recipients. Delivered directly to the recipients. Recipient within less than half an hour. Within chứ thà thẻ lưỡi á. Within less than half an hour. Within less than half an hour after an order is placed. Also, people seem to develop an expectation that everything should also be equally quick and efficient as that of food delivery service. As that of food delivery services. As that of food delivery services. Delivery services. Unfortunately, cho nên nó sẽ là unfortunately, some expect the same when studying a language. Okay, very good. Nghiêm đọc lại đi em. In this fast-paced life. In this fast-paced life, people are so used to having the things they desire. Y ngắn R nè. Desire for the things they desire for delivered to their doorstep. Within a very limited amount of time. Within a very limited amount of time. Within a very limited amount of time. Pizza. Chứ phải là pizza. Pizza. Milk tea or noodles. Are generally delivered directly to the recipients. Nhấn âm 2. Recipients. Within less than half an hour after an order is placed. Also, people seem to develop an expectation that everything should also be equally quick and efficient. Nhấn âm 2 luôn á. Efficient as that of food delivery service. Food delivery services. Yeah. Unfortunately, some expect the same when studying a language. Okay, you know what does it mean? Pace, fast pace. You know what it means? The word pace means nhịp sống, nhịp. So the word fast-paced is an adjective that means nhịp sống nhanh. Fast-paced life means nhịp sống nhanh. In this fast-paced life, trong cuộc sống mà cái nhịp điệu rất là nhanh như thế này, con người ta quá là used to, quá là quen thuộc. To be used to something means quá quen thuộc với cái gì đó.
means to be familiar with something. Nhưng mà cái chữ used to này nếu mà nó dùng trong văn phạm á, nó có thể có nghĩa là gì nữa? Đã từng. You remember that, right? Yes. To be used to something here is an adjective. Dùng to be used to như là tính từ thì có nghĩa là quen thuộc với cái gì đó. Nhưng mà dùng used to như kiểu giống như là trong văn phạm mình học rồi á, đã từng á, thì nó sẽ là nó nằm đằng sau chủ ngữ, thường đằng sau đầu chủ ngữ. Nếu mà dùng cái used to đằng sau cái chủ ngữ thì nó sẽ mang nghĩa là đã từng. Alright, for example, I used to do this. Tôi đã từng làm điều này. She used to work here. Cô ta từng làm việc ở đây. But here, people are so used to be able to. Nè, động to be nè, xong rồi used to này là tính từ nè. This is an adjective because this is to be verb. This is adjective used to, you see? People are so used to having the things they desire for. Những con người ta quá là quen với cái chuyện có những thứ mà họ mong mỏi. To desire. To desire. To desire something. Mong mỏi, mong chờ cái gì đó. Có những thứ mà họ mong muốn được delivered. Được nó gọi là gì ta? Deliver tiếng Việt là gì? Được chuyển tới. Được ship tới, được chuyển tới ở ngay trước cửa họ luôn. Delivered to their doorstep. Delivered to their doorstep. Được chuyển tới tận cửa luôn, được chuyển tận cửa luôn, không phải đi đâu đó. Within a very limited amount of time, trong vòng một cái khoảng thời gian rất là giới hạn. Pizza, trà sữa hay là những cái món mì á, thì nhìn chung được deliver, được vận chuyển trực tiếp đối với cái người recipient. What does this word sound familiar to you? Is it familiar? Recipient. Nghe giống từ gì các bạn? To receive, exactly, nhận được. So, to receive is a verb. The noun form recipient. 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 The word recipient mean người nhận. Cái người nhận á, recipient, được vận chuyển trực tiếp đối với người nhận trong vòng ít hơn nửa giờ đồng hồ sau khi sau khi mà cái đơn hàng đó được đặt. After the order, an order is placed. To place an order. Đặt một đơn hàng. To place an order. Ngoài ra con người cũng dường như là phát triển một cái expectation. To develop an expectation. Phát triển ra một cái kỳ vọng rằng bất kỳ thứ gì cũng nên là nhanh và hiệu quả bằng nhau như thế, như là cái dịch vụ mà vận chuyển thức ăn vậy đó. Efficient. So we have the word efficient. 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 Efficient là có hiệu suất cao. Theo kiểu phần trăm nha các bạn, hiệu suất á. Efficient là có hiệu suất cao, còn một cái từ nó chính là effective. We have another word. This is effective. Effective means có hiệu quả. Effective means có hiệu quả. Theo kiểu có hay là không có. So we have the word effective or efficient. Một cái efficient là có hiệu suất cao theo kiểu phần trăm. Còn effective là có hiệu quả hay không hiệu quả mà thôi. I'll give you an example. For example, she is an effective. She's an effective worker. Cô ta là một cái người làm lao động có hiệu quả, chứ không bao giờ có kiểu làm hiệu quả phần trăm gì cả. Cho nên là she is an effective worker.
And another example. This fuel is more efficient than petrol. Cái nhiên liệu này nó sẽ có hiệu suất cao hơn là xăng dầu. Tức là nó sẽ ít tiêu tốn năng lượng hơn, nhưng mà nó vẫn sản sinh ra cùng một cái điều mong muốn, đó chính là năng lượng. Ít tiêu tốn tiền hơn, nhưng mà vẫn sản sinh cùng một lượng năng lượng, đó chính là efficient, hiệu quả, năng suất á. Còn effective là có hiệu quả hay không có hiệu quả mà thôi. So, con người ta dường như phát triển một cái kỳ vọng rằng bất kỳ thứ gì cũng nên là nhanh và có hiệu suất cao, hiệu suất bằng như là những cái dịch vụ mà cung cấp thức ăn vậy đó. Unfortunately, xui thay, không may mắn thay, một số người họ kỳ vọng y chang như vậy khi mà học một ngôn ngữ. Okay. Miss Mer, please. B. Often tutors and teachers. Often tutors and teachers hear questions. Here. Nè, cẩn thận mấy cái EA nha. Cẩn thận mấy cái nguyên âm kép nè các bạn. Nó phải kéo dài ra nha. Một cách nào đó. Teacher là y kéo dài nè. Here là y, y, Here. Often tutors and teachers hear questions regarding the time it might take to learn a language. Often tutors and teachers hear questions regarding the time it might take to learn a language. It might take to learn a language. New students are usually enthusiastic. Âm 2 và 4 luôn á. Enthusiastic. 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 But very impatient. Tutor Anna Newman said. Some even expect to get a B1 or C1. Some even expect to get a B2 or C1 level in English after only 2 or 3 2 đến 3 đó các bạn, 2 đến 3 đó. 2 to 3 months. 2 or 3 months of studying. 2 đến 3, 2 to 3 months of studying. 2 to 3 months of studying. 2 to 3. 2 to 3 months. 3 months. 2 to 3 months of studying. 2 to 3 months of studying. That might not seem too much for someone who has been learning the language for many years. Has been learning the language for many years and just needs a course to brush up on their skills. To brush up on their skills. The problem is that their English level is quite low. Some barely even have an A2 to begin with. Okay, now, often tutors and teachers. Often tutors and teachers hear questions regarding regarding the time it might take to learn a language. New students are usually enthusiastic, but very impatient. Tutor and a new man said some even expect to get a B2 or C1 level. Some even expect to get a B2. Some even expect to get a B2 or C1 level in English after only 2-3 months of studying. That might not seem too much for someone. Who has been learning the language for many years. Who has been learning the language
for many years and just just need needs a course to brush up on their skills. And just needs a course to brush up on their skills. Brush up, to brush up Brush on up. their skills. To brush up on their To skills. brush up, thường đọc là brush up, yeah, chứ Brush không có nói to brush up on their skills. To brush up on their skills. The problem is that their English level, The problem is that their English level is quite low. Some barely even have an A2 to begin with, and an F. adds thêm vào á, to add là thêm vào. Ok, thông thường á, những cái người tutor là người mà dạy kèm, và những người giáo viên nghe những cái câu hỏi liên quan đến thời gian mà nó có thể tốn để mà học một ngôn ngữ. Những sinh viên mới, như sinh viên học sinh mới thì thường là enthusiastic, có nhiệt huyết tức là nó hứng lắm, enthusiastic. So the noun form is enthusiasm, sự nhiệt huyết. Những sinh viên mới thì thường rất là enthusiastic, thường rất là nhiệt huyết, nhưng mà very impatient, rất là không kiên nhẫn. Cô giáo Anna Newman said, một số người còn expect, còn mong đợi là có được cái mức độ B2 hoặc là C1 ở tiếng Anh đó, sau chỉ có 2 đến 3 tháng học thôi. Đó là thang tham chiếu của châu Âu các bạn. This is the European frame of proficiency. European framework of proficiency, đó là cái khung đo tham chiếu của châu Âu về cái mức độ mà nói giỏi, nói viết, đọc, nghe giỏi. B1 or C1 level. C1 là khoảng 7 chấm IELTS á. B2 là cỡ khoảng 6 chấm 6.5 á. So B1 is about band 6 to 6.5 in English. C1 is about 7.0. Mà chỉ sau có 2 đến 3 tháng học thôi đó. Only after like 2 to 3 months of studying. Cái điều đó có vẻ như là quá mức đối với một người nào cái điều đó có vẻ không có là quá mức đối với một người mà đã và đang học cái ngôn ngữ đó cho nhiều năm và chỉ cần một khóa học để mà brush up on their skills. To brush up on their skills. Brush up, lấy cái bàn chải, brush nè, cái brush, bàn chải, vuốt lên. Brush up on their skills means like to improve their skills, để cải thiện kỹ năng của họ. To brush up on their skills, giống như là lâu rồi không học á, lâu rồi không có luyện, bây giờ luyện để mà nó tăng lên thôi. Brush up on their skills, improve their skills. The problem is that cái brush up on their skill này có thể dùng để mà cho những kỹ năng đã học từ lâu nhưng mà quên, giờ học lại cho nhớ lại xong rồi nó trở nên tốt lại thôi. Brush up on their skills here can also mean that some skills you have learned in the past, but now maybe you forget something. But now you try to learn it again and it become better. Bây giờ học lại nó trở nên tốt hơn, nó chính là brush up on their skills. Cái vấn đề là rằng cái mức độ tiếng Anh của họ nó khá là thấp. Một số người barely còn chưa thể nào mà đạt được cái mức A2 nữa để bắt đầu nữa. Anna nói A2 là chỉ mới trình độ cơ bản thôi, cỡ khoảng 3 chấm 4 chấm gì đó. 3 chấm 3.5. A2 is about 3.0, 3.5, you know. Okay. Please, for your information, the common European framework of reference for languages. For your information, the For common... For your information.
For your information, the common European No, framework. be careful. The common âm đầu. European âm 2. Framework of reference âm 1. For languages âm 1 luôn. Okay, the common European framework of reference. The common European framework. European framework of reference. Reference of language. CEFR divides language proficiency. CEFR divides language proficiency. Âm 2. Proficiency into 6 levels. 6. Kéo dài cho extra nó tự nhiên hơn. Kéo dài cho extra. 6 levels. Into 6 levels. Ranging from beginner A1 to A2. Ranging from beginner A1 to A2 to intermediate. Nhấn âm 2, âm 3 đó. Intermediate. Intermediate B1 to B2 and then advanced C1 to C1 to C2 depending on the general level of all 4 skills. General level of all 4 skills. All 4 skills. Therefore, it might take years for someone from a lower level to step up a level in CEFR. Okay, very good. Nào bây giờ cái CEFR là cái gì? So for your information, cho cái thông tin của các bạn, for your information, FYI, cái chữ W, cái chữ FYI mà các bạn hãy thấy trên mạng á, cho thông tin để mà cho các bạn có thông tin nè, thì cái gọi là thang tham chiếu tham khảo chung của châu Âu về ngôn ngữ, nó gọi là CEFR, nó chia cái sự language proficiency. So we have the word proficient. Tính từ proficient means thành thạo. So the noun is proficiency, sự thành thạo. Chia cái sự thành thạo ngôn ngữ language proficiency. Sự thành thạo ngôn ngữ chia ra thành 6 mức độ. Có cái range, có cái khoảng cách, có cái phạm vi từ beginner là mới học thôi, từ A1, A2 đến cái trung cấp. Mấy bằng này em học sao em thấy để dành là sao không hiểu. It's just these are used in Europe. Nó dùng ở trong tham chiếu của châu Âu, nhiều người phải thi cái này nha các bạn. Thi để có công việc làm tốt hơn, để mà đi du học vân vân. So a lot of people they take a language exam in Europe, so they can get a language certificate, để họ có được cái language certificate. So they can apply for work, or they can apply for scholarship, học bổng, scholarship, or they can apply for studying abroad. Sixth level, ranging from beginner, trình độ mới bắt đầu là A1, A2 thôi. Trung cấp B1, B2 và sau đó là cao cấp thì mới là C1, C2. Tùy thuộc vào cái mức độ chung của tất cả 4 kỹ năng luôn. Vì vậy, có thể tốn nhiều năm cho một ai đó từ một cái mức độ thấp hơn để lên một cái bậc ở trong cái CEFR nha. Tức là ví dụ từ B1 lên B2 cũng tốn nhiều năm đấy, có khi tốn nhiều năm đấy. Nếu các bạn không học đúng cách, if you don't study in the right way, it may take many years. Okay, now let's do Miss Mer, please. D. Victor Taylor, a market research analyst. A market research hay research analyst says. Victor Taylor, a market research analyst says
There are millions of English centers out there in the market, and they might differ in the method, in their methods of teaching. in their methods of teaching, but the bottom line is that they are in it for profit. They are in it for profit. They are in it for profit rather than for the students. For the students. The reality is reality, nhấn âm 2 nha. Reality. The reality is quite grim. The reality is quite grim compared to the elaborate and catchy advertisements. Compared to the elaborate and catchy advertisements. The elaborate and catchy advertisements and that routinely appear online. The number of people who can actually succeed in the language exam. This is a bit too long, right? In a language exam, where is that? Succeed in a language exam within 2 to 3 months of studying. Succeed in the language exam. Succeed in the language exam within 2 to 3 months of studying. Succeed in the language exam within 2 to 3 months of studying. It's tiny in comparison to. Is tiny in comparison to the mass of people who enroll in English courses at language centers. In English courses of language center, English centers know that fact so well. So they exploit the false expectations. Of learners by using tricks and gimmicks. Gimmicks. By using tricks and gimmicks. Victor says if the ill-informed students fail to get the desired result. If the ill-informed students fail to get the desired result, the centers will often let them study again free of charge. Let them study again free of charge, which might sound like a good thing. Which might sound like a good thing. But many people just give up after a while due to boredom. But many people just give up after a while due to boredom. Y ngắn L, IL nè. While. A while due to boredom. So in the end, the centers manage to squeeze Y kéo dài. Squeeze bóp nặng. To squeeze a large sum of money. From their unlucky students. Without delivering the promised results. Results. Okay, nghiêm please. Victor Taylor, a market research analyst. Victor Taylor, a market research analyst, says there are millions of English centers out there in the market,
and they might differ They might differ they in their might methods of differ teaching. in their methods of teaching, but the bottom The line, bottom line is that they are in it for profit rather in it than for profit rather than for the students. rather than for the students. The reality is quite prim compared to the compared to the elaborate and catchy advertisements. Compared to the elaborate and catchy advertisements that routinely appear online. The number of people who can actually succeed in the language exam within 2 or 3 months of studying is tiny in comparison to the mass of people who enroll in English courses at language centers. Okay. English centers know that fact so well. English centers know that fact so well. Know that fact very well. They know that fact so well. Know that fact so well. So they exploit the false expectations. Exploit the false expectations of learners. Exploit the false expectations of learners. Expectations of learners by using tricks and tricks and gimmicks. Chiêu trò tricks and gimmicks là chiêu trò mánh lới. Victor says if the ill-informed students fail to get the desired result. Peter says if the ill-informed some students fail to get the desired result. The centers will often let them study again free of charge. Which might sound like a good thing, but many people just give up after a while due to boredom. Due to boredom. So in the end, the centers manage to squeeze a large sum of money from their unlucky students without delivering the promised result. Okay, good. Now, Victor Taylor, a market research analyst. So, động từ to analyze. We have the word to analyze. To analyze là phân tích. So analyst là nhà phân tích. Nhà phân tích nghiên cứu thị trường, a market research analyst, nói rằng có hàng triệu những cái trung tâm Anh ngữ ngoài kia trên thị trường. And they might differ in their method of teaching. Và họ có thể differ. Động từ to differ nè các bạn. Khác biệt. Thì tính từ của nó là chữ different á. Khác nhau á. Động từ to differ khác biệt. Và chúng sao? Có thể khác biệt trong cái methods of teaching, những cái phương pháp dạy học của họ. Những phương pháp dạy học có thể khác nhau. Nhưng the bottom line is, cái này là một cái thành ngữ nha.
Thành ngữ dùng trong văn nói. The bottom line is, bottom là phía dưới, line là cái đường kẻ bên dưới, tức là cái điều tối cần thiết, điều quan trọng nhất. The bottom line is means the most important thing is, cái điều quan trọng nhất là gì? The bottom line is they are in it, họ ở trong đó cho cái lợi nhuận. They are in it for profit, họ làm vì lợi nhuận. Profit, lợi nhuận. Profit, lợi nhuận, thay vì là vì sinh viên, rather for the students, rather than for the student, thay vì là vì sinh viên, học sinh. Họ làm vì lợi nhuận thôi, thường niên là như vậy, làm vì tiền, đâu phải vì sinh viên đâu. The reality, sự thật, thì nó liên quan đến cái tính từ là real, có thật. Is it real? Is it real or fake? Thật hay giả? Real thì là reality, có thật, sự thật. Cái sự thật thì nó khá là grim, ảm đạm. Cái sự thật nó ảm đạm lắm. Nếu được so sánh với compared, nếu được so sánh với elaborate, là nó tinh xảo, tinh vi. Elaborate, tinh xảo, tinh vi. Catchy, mấy bạn biết chữ catchy không? You know what catchy means? No. Bắt mắt, hấp dẫn, nghe lôi cuốn, nó gọi là catchy, động từ từ catch, bắt lấy. Catch thì catchy là mang tiếng bắt mắt, bắt tai, hấp dẫn quá, nghe lôi cuốn. Cái sự thật nó ảm đạm lắm, khá là ảm đạm, nó được so sánh với những cái mẫu quảng cáo nghe bắt mắt, bắt tai và tinh xảo, tinh vi. Mà routinely appear, nó xuất hiện một cách rất thường nhật ở trên mạng. Cái số lượng người mà thực sự là có thể succeed, có thể thành công trong một cái cuộc thi ngôn ngữ trong vòng 2 đến 3 tháng học thì là nhỏ bé lắm. Tiny, very small, rất là nhỏ bé. In comparison to, động từ to compare nè. So to compare, so we have in comparison to, nếu được so sánh với. Nếu được so săn với in comparison to, dạng danh từ, it's a noun form. Nếu được so sánh với cái mass of people, cái lượng lớn người mà enroll in to enroll in a course, tham gia khóa học. Nếu mà so sánh với cái số lượng rất là lớn người mà tham gia vào những khóa học tiếng Anh ở những cái trung tâm ngôn ngữ. Những trung tâm Anh ngữ biết cái sự thật hiển nhiên đó rất là rõ luôn. They know that fact so well. So they exploit. To exploit là tận dụng, hoặc là lạm dụng, hoặc là khai thác cạn kiệt. Thường trường hợp này nó sẽ là lạm dụng. Và họ lạm dụng cái sự false expectations, họ lạm dụng cái sự kỳ vọng hão huyền, kỳ vọng ảo của những người học bằng cách sử dụng cái gọi là tricks and gimmick. G nha các bạn, gimmick, tricks and gimmicks, nó gọi là chiêu trò mánh lới. Sử dụng những cái chiêu trò mánh lới. Victor nói rằng nếu những người sinh viên mà ill-informed, động từ inform là gì các bạn? What is inform? Information, inform. Xác nhận. Thông tin, thông báo, thông tin. So we have the word to inform someone là thông báo, thông tin cho ai đó. Because it's related to the word information, you know, liên quan mà. So we have the word well informed.
là được thông tin tốt. Tức là cái gì cũng biết, được thông tin tốt. Điều gì cũng biết. And we have the word ill-informed. Ill-informed means là cái gì cũng không biết đó. Cái gì cũng không biết. Hay còn gọi là gà mờ á. Ill-informed, cái gì cũng không biết. Nếu mà những sinh viên học sinh mà cái gì cũng không biết thất bại để có được một cái kết quả mong muốn, the desired result, thì sao? Những trung tâm sẽ thường là để cho họ học lại, let them study again, free of charge. Free of charge means free, không, nó gọi là miễn phí á. Free of charge, cho học lại miễn phí. Free of charge, không phải trả tiền, tức là miễn phí, free of charge. Mà có vẻ nghe như là một điều tốt, which might sound like a good thing, nghe như một điều tốt. But many people just give up. Nhưng mà nhiều người họ sẽ give up, bỏ cuộc. Nhiều người họ sẽ bỏ cuộc sau một thời gian do là nhàm chán, due to boredom. Boredom, sự nhàm chán. Đúng rồi, người ta chán lắm, người ta học lại phải chán lắm. So in the end, cho nên cuối cùng, the centers, những trung tâm đã có manage to squeeze, to manage to do something, là cố gắng để làm cái gì đó. You know this one already. To squeeze, y kéo dài. To squeeze là bóp nặng ra một cái lượng tiền lớn từ những cái sinh viên học sinh không may mắn này, from their unlucky students, mà không có deliver, không có cung cấp được cái kết quả để được mong muốn. The promised result. Nghe bài này nghe thấm không? Yes. Quá thấm luôn. Những kết quả đã hứa hẹn trước. Cái hứa đi. Thất hứa càng nhiều. Có vài đó đấy em. Nào, nghiêm tiếp em. A. To make matters worse. To make matters worse, people often ask for advice from successful people, and language of learning is not an exception. It's not an exception. It's not an exception. No, exception. Be careful. It's an exception. It's not an exception. It's not an exception. Exception. This is often where the source of false expectation comes from. It is often where the source of false expectation comes from. When people inquire about the total time it takes, to get a good result in a language exam. The answer of a month to half a year is often quite misleading, as they do not reflect upon the many years of hard work. It takes for someone to succeed in a language exam. It can take up to 10 years of hard work to get to the level of B2 quick. A week C1 in English. A week C1 in English. But when people spend time preparing for the tests,
for the test. They often forget there are struggles in the past. their struggles in the past. People better King, a language. Peter King, a language. Peter King, a language specialist, admits. Specialist admits this can very easily be the reason for many people's false hopes and expectations. And when they finally realize the truth. When they finally realize the truth. When they finally realize the truth. Many of them give up learning. Give up learning. Okay, give up learning. Okay, more please. Okay, to make matters worse. To make matters worse, people often ask for advice from successful people, and language learning is not an exception. Exception. Mm-hmm. This is often where the source of false expectations comes from. When people inquire about the total time it takes to get a good result in a language exam, the answer of a month to half a year is often quite misleading, as they do not reflect upon the many years of hard work. Reflect upon the many years of hard work it takes for someone to succeed in a language exam. It can take up to 10 years of hard work to get to the level of B2 or a weak C1 in English. Or a weak C1 in English. But when people spend time preparing for a test, they often forget their struggles. They often forget their struggles in the past. Peter King, a language specialist, admits. A language specialist admits. A language this can very easily be the reason. This can easily be the reason for many people's false hopes and expectations. False hopes and expectations. And when they finally and when they finally realize the truth. Từ này đọc sai rồi. Nhận ra. Realize. When they finally realize the truth. Finally realize the truth. Many of them give up learning. Okay, good. Để làm cho mọi cái matters, mọi cái thứ nó tệ hơn. To make matters worse. Nó là một thành ngữ luôn á. To make matters worse. To make matters worse, it's an idiom. That means để làm cho mọi thứ còn tệ hơn nữa thì sao đó? To make matters worse, để làm cho mọi thứ còn tệ hơn nữa, con người ta thường hỏi lời khuyên từ những người thành công, from successful people. And language learning is not an exception. Và chuyện học ngôn ngữ cũng không phải một ngoại lệ. This is not an exception. Đây không phải một cái except, không phải là một ngoại lệ. So accept something. Accept me, ngoại trừ tôi. Accept this, ngoại trừ điều này ra. Exception, this is not an exception. Đây không phải một ngoại lệ.
This is often. Đây thường là nơi mà cái nguồn cội của cái sự mà kỳ vọng hão huyền nó đến từ đó. Khi mà con người ta inquire about, to inquire about something means to ask about something. Inquire means to ask in a polite way. Đó là một cái từ trịnh trọng hơn để nói về chữ hỏi. Để hỏi về cái gì đó, to ask about something, to inquire about something. Khi con người ta hỏi về tổng thời gian nó tốn để mà có được kết quả tốt trong một cuộc thi ngôn ngữ, cái kết quả, cái câu trả lời là 1 tháng đến nửa năm thì thường là misleading. Misleading, động từ to mislead là làm cho người ta hiểu sai, làm cho người ta bị hiểu sai. So the verb is to mislead someone, làm cho ai đó bị hiểu sai. Cái câu trả lời nó khá là misleading, nó khá là làm cho ta hiểu sai, bởi vì chúng không có reflect, to reflect upon something, phản ánh, nó không có phản chiếu, phản ánh, nó không có phản ánh lên điều gì đó, nó không có phản ánh lên nhiều năm mà phải làm việc rất chăm chỉ, the many years of hard work, many years of hard work, nhiều năm làm việc chăm chỉ mà nó cần để cho ai đó thành công trong một cuộc thi ngôn ngữ. It can take up to 10 years of hard work, có thể tốn lên đến 10 năm học thành chăm chỉ để lấy mức độ mà B2 hoặc là cái C1 mà yếu trong tiếng Anh nha các bạn. Tức là cỡ khoảng nhiêu? Cỡ khoảng 6.5, 7 chấm trong tiếng Anh. Nhưng mà khi con người ta dành thời gian preparing for the test, khi con người ta dành thời gian để chuẩn bị cho cái bài test đó, họ thường quên đi những cái struggles. So the noun struggle là khó khăn, sự khổ đau. Họ thường quên đi những sự khó khăn của họ trong quá khứ. Tức là sao? Lúc mà tôi đi học đi thi á, nhiều khi tôi cũng không có nhớ được là hồi xưa tôi từng học cái đó như thế nào đâu. Trong quá trình như vậy, họ thường quên đi những cái sự mà khó khăn trong quá khứ của họ. Peter King, một cái nhà chuyên gia về ngôn ngữ. So we have the word specialist. Specialist means expert, chuyên gia về ngôn ngữ. Họ thừa nhận, to admit something, thừa nhận điều gì đó. Điều này có thể rất là dễ dàng là cái lý do cho cái sự mà hy vọng hão huyền và sự kỳ vọng hão huyền của nhiều người. Và khi họ cuối cùng realize the truth, to realize, khi họ realize the truth, nhận ra được sự thật. Many of them give up learning. Nhiều người trong họ bỏ cuộc, không học nữa luôn. They give up learning, họ bỏ cuộc không học nữa. Tại vì sao? Họ cứ nghĩ là học vài tháng là được rồi, nhưng không, nhiều năm. Họ nhận được cái sự đó, họ oải quá thôi, tôi không học đâu. Họ give up learning. Any question? Now, you have to see which paragraph contain the following information. Các bạn xem cái đoạn nào A đến E, cái đoạn nào chứa thông tin này, trong thông tin nào. Number 1. Many people who are not new to a language might just need a short course to improve their overall skills before taking an exam. Nhiều người mà không có mới với một cái ngôn ngữ, tức là những người đã học ngôn ngữ này rồi, có thể chỉ cần một cái khóa học ngắn thôi để cải thiện cái kỹ năng chung của họ trước khi đi thi. Đoạn nào chứ điều này? Number 2. Life is so fast-paced these days. Cuộc sống á, nó có nhịp độ quá nhanh ngày nay. Number 3. Students are allowed to study again for free. Những sinh viên học sinh được cho phép học lại miễn phí. Number 4. Online advertisements of English courses which look very attractive. Những cái mẫu quảng cáo trên mạng của những khóa học tiếng Anh mà nhìn rất hấp dẫn. Number 5. Pieces of advice. Mấy bạn nhớ advice không đếm được nha. Remember, advice uncountable.
So you have to borrow the word piece of advice. Và phải mượn cái từ piece để đếm nó. Tại vì advice không đếm được. Pieces of advice that do more harm than good. Những cái lời khuyên mà nó do more harm than good. Thành ngữ. Gây hại nhiều hơn là lợi. Nó gây ra nhiều cái hại hơn là cái lợi. Những cái lời khuyên mà gây nhiều hại hơn lợi. Number 6. How much time it could take to go from beginner to intermediate levels. Intermediate levels. Bao nhiêu thời gian nó cần để đi từ mức độ mới bắt đầu đến trung cấp. And you have to choose the correct answer 1.8 nè. Những cái câu này á, là người ta hỏi lý do tại sao cái người viết là làm gì đó chẳng hạn. Thì các bạn phải vận dụng logic của các bạn. You have to use your logic to answer this question. Choose the correct answer or answers. Có thể có nhiều câu trả lời đúng nha các bạn. There could be 2 good answers or 3 good answers. Có thể có 2 hoặc 3 câu đúng nha. Number 1. Why did the writer mention pizza, milk tea or noodles in paragraph A? Tại sao cái người viết lại nhắc đến cái chữ pizza, trà sữa và mì gói, những cái mì ăn liền ở đoạn A? A. To provide the start of an argument that life is moving so fast. Để cung cấp cái sự bắt đầu của một cuộc tranh luận rằng đời nó di chuyển, đời nó lẹ lắm, đời nhanh lắm, cuộc đời nhanh lắm. B. To provide an example of how life is moving so fast. Để cung cấp một cái ví dụ của chuyện là đời sống nó di chuyển rất là lẹ. C. To provide a fact for the expectation that people have about learning. Để cung cấp một cái sự thật hiển nhiên cho cái kỳ vọng mà con người ta có về chuyện học. Number 2. Why did the writer mention the fact that students are usually impatient in paragraph B? Tại sao người viết lại nhắc đến sự thật hiển nhiên rằng sinh viên học sinh thường không có kiên nhẫn ở đoạn B? A. Because they want to improve within an unreasonably fast amount of time. So the word reason là lý do. So the word reasonable nghe hợp lý, nghe hợp tình hợp lý. So unreasonably is an adverb that means hoàn toàn không hợp lý. Unreasonably fast amount of time. Bởi vì họ muốn cải thiện trong một cái khoảng thời gian mà nhanh đến mức vô lý. B. Because they believe that it is possible to improve within a short amount of time. Bởi vì họ tin rằng có thể cải thiện trong một cái khoảng thời gian ngắn. C. Because they don't want to waste money learning a language for many years. Bởi vì họ không muốn phí tiền để học một ngôn ngữ nhiều năm. Number 3. Why did the writer mention how grim the reality is in paragraph D? Tại sao người viết lại nhắc đến cái chuyện là cái thực tế nó ảm đạm như thế nào ở đoạn D? A. To prepare the reader for the ideas that follow, to provide contrast. Để chuẩn bị cái người đọc đó với những ý tưởng mà tiếp theo đó, để cung cấp cái sự contrast. Contrast means sự tương phản. Đến tương phản lại. B. To emphasize. To emphasize something means nhấn mạnh cái gì đó. To emphasize, danh từ của nó là emphasis, sự nhấn mạnh. To emphasize the truth of how the teaching industry, ngành công nghiệp dạy học. To emphasize the truth of how the teaching industry actually is. Để nhấn mạnh cái sự thật về cái ngành công nghiệp dạy học đó, nó thực sự như thế nào.
C. To state how false advertising is so pervasive in the English teaching market. So we have the word false advertising, sự quảng cáo sai sự thật, hay là quảng cáo láo á. False advertising, cái việc quảng cáo láo á, nó quá là pervasive. Pervasive means lan rộng, có mặt khắp nơi. So it spreads everywhere. Nó lan rộng khắp nơi. Pervasive, lan rộng khắp nơi, có mặt khắp nơi. To state how false advertising is so pervasive in the English teaching market. Để chỉ ra được là cái chuyện quảng cáo láo, quảng cáo sai sự thật, nó quá xuất hiện khắp nơi ở cái thị trường dạy tiếng Anh. Number 4. How did the writer mention? Why did the writer mention they often forget their struggles in the past in paragraph E? Tại sao những cái người viết lại nhắc đến cái chuyện là họ thường quên đi những cái sự khổ đau, hay là cái lúc mà họ khổ trong quá khứ, hay cái lúc mà họ gặp khó khăn trong quá khứ ở đoạn E? A. To say how forgetful people can be. Để nói là con người ta có thể hay quên đến mức như thế nào. Hay quên đến mức như thế nào. B. To say that people have to focus a lot on their test preparation. Đọc là preparation nha mọi người. Test preparation, sự chuẩn bị cho một kỳ thi. To say that people have to focus a lot on their test preparation. Để nói rằng con người ta phải tập trung rất nhiều cho cái chuyện mà chuẩn bị cho một kỳ thi của họ. C. To say that people often forget how long it took them and how hard it was to reach that level. Để nói rằng con người ta thường quên là họ đã tốn bao nhiêu lâu và nó đã khó như thế nào để đạt được cái mức độ đó. D. To state that successful people can unintentionally spread false hope to others. Để chỉ ra rằng những người thành công có thể lan rộng cái niềm hy vọng hão huyền, hy vọng sai trái, niềm hy vọng ảo đối với người khác một cách vô tình. So we have the word to intend to do something. Có dự định làm cái gì đó. So we have the word intention là dự định. So we have the next word is intentional là có dự định, hay còn gọi là cố tình á. Cố tình, cố ý. So the last word is unintentional, means vô tình, không cố ý. Unintentional, không có intent, không có cố ý, không cố tình. Để chỉ rằng người thành công có thể không cố tình họ lan những cái niềm hy vọng ảo đối với con người ta. Tức là họ không cố tình họ làm lan ra những cái niềm hy vọng ảo đối với con người ta. Alright, so 1.8 you have to think a lot. Cái 1.8 các bạn bắt buộc phải suy nghĩ logic rất là kỹ, cẩn thận. Tại sao? You have to look at the whole paragraph. Các bạn phải nhìn nguyên cả một cái đoạn để mà hiểu được ý. Tại sao? Cái hàm ý. Because now you have to understand the hidden meaning. The hidden meaning. Hàm ý hay là the undertone, cái giọng điệu ẩn chứa bên dưới, tức là cái hàm ý. Bây giờ để hiểu được hàm ý, các bạn phải đọc cho kỹ nguyên cả đoạn và phải suy luận ra cái ý, hàm ý là gì. You need to read the whole paragraph in order to understand the hidden meaning, the undertone. Okay, but let's do this one first. Which paragraph contain the following information? And you can do 1.8. Giờ làm cái 1.7 trước đi các bạn, xong rồi làm 1.8 sau. Okay, you have
You have 10 minutes to do this. Cho các bạn 10 phút để làm nha. You have 10 minutes. Try this one. Câu số 1 nè. Ok, 1.7. Many people who are not new to a language might just need a short course to improve their overall skills before taking an exam. Where can you find this? Kiếm này ở đoạn nào các bạn? B. B. Where's that? B. B, right? Yes. There you go. Someone who has been... Nó là B đúng rồi. Someone who has been learning a language for many years and just need a course to brush up their skills. Nè, một người mà nó học nhiều năm nè, chỉ cần một khóa thôi để mà cải thiện lại kỹ năng của họ. So this is exactly as this. Paragraph B, very good, rất tốt. Life is so fast-paced these days. Where can you find it? A. Nó là paragraph A because you can see it clearly here. In this fast-paced life. And then people are so used to having a thing desire for delivered to their doorstep within a very limited amount of time. Cái khúc này nó nói về cái chuyện mà đời sống bây giờ cái tốc độ nó nhanh quá. So it's A. Alright. Students are allowed to study again for free. C. Được cho học lại free, miễn phí. Nó là đoạn D. It can be found in D. There you go. The centers will often let them study again free of charge nè. If they fail, right? Đó. Nếu mà fail thì được học lại nè. Đó là đoạn D. Very good. Sorry. Number 4. Online advertisement of English courses which look very attractive. Những mẫu quảng cáo trên mạng của những khóa học tiếng Anh mà nhìn rất là hấp dẫn. A. Is that? D. Where? Nó là đoạn D mới đúng. It's paragraph D because you can see here. Succeed in an language exam within 2 to 3 months of studying. There you go. The reality is quite grim compared to the elaborate and catchy advertisement, những mẫu quảng cáo catchy và tinh xảo tinh vi that routinely appear online. Succeed in a language exam within 2 or 3 months of studying. Đó, cái đây là cái mà nằm đoạn D đó. So this is exactly online advertisement of English courses which looks very attractive. Nó nhìn rất hấp dẫn, tức là nó elaborate, nó tinh xảo tinh vi and catchy, nó hấp dẫn, nghe hấp dẫn. So paragraph D, đoạn D mới đúng. Number 5, pieces of advice that do more harm than good. Những cái lời khuyên mà nó gây hại nhiều hơn tốt. E. Well, are you sure? D or E? E. Nó là E mới đúng nha. Because here, paragraph E, they say, when people inquire about the total time it takes to get a good result in language exam, the answer of a month or a year is often quite misleading. Đó, nó misleading, nó người ta hiểu lầm. Do not reflect upon many years hard work it takes for someone to succeed in a language exam. And then, it can lead people to give up. Yeah, nó nói về một số người họ là bỏ cuộc nè khi họ nhận sự thật nè. So that's why 5E, 5E là vậy đó. Những lời khuyên mà gây ra nhiều hại hơn lợi. Number 6. How much time it could take to go from beginner to intermediate levels? Many years. Where's that? C. Many. C. It's C because they talk about like here, đoạn C nó là it might take years for someone from a low level to step up a level in CEFR. Đó, nhiều năm cho một người là lên được từ một mức lên của cái CEFR thôi. So here, beginner to intermediate level, nó là đoạn C. Okay, 1.7. C. Okay. Choose the correct answer. Why did the writer mention pizza, milk tea and noodles in paragraph A? Tại sao vậy các bạn? Tại sao là mention điều đó ở đoạn A?
class. Mạnh dạn lên, try to be confident. Hãy dùng cái biện luận các bạn. Try to use your logic. Thì nó dẫn chứng này. Đây là dẫn chứng phải không? Yeah. Does it provide like an example of how life is moving so fast? Đây dẫn chứng ví dụ là đời sống nó di chuyển lẹ cỡ nào, isn't it? Nó dẫn chứng xong rồi nó từ cái đó xong nó suy ra cái kết hợp. So provide an example and then leads to the problem that we're talking about. Nó dẫn đến cái vấn đề đang nói chuyện. So number one is actually B. True. To provide an example how life is moving so fast. Rất tốt. Very good. Because you see here, they talk about pizza, milk tea, or noodles deliver within half an hour, and then they lead to the problem of studying a language. Nó đưa ra dẫn chứng, ví dụ, xong rồi đó nó mới đưa ra, nó dẫn dắt đến cái chuyện học ngôn ngữ. Very good. Number two, why did the writer mention the fact that students are usually impatient in paragraph B? Tại sao lại dùng cái chữ impatient này ở đoạn B? Class. Vì họ cải thiện trong một thời gian Họ muốn cải thiện thời gian ngắn đúng không? So is it A? The answer is A and B. Câu trả lời là hai câu A and câu B luôn. Đó là thứ nhất là họ muốn cải thiện một thời gian rất là ngắn nhưng mà nó vô lý. Thứ nhì là họ tin rằng là có thể cải thiện trong một thời gian ngắn như vậy. Thứ nhất là họ muốn, thứ nhì là họ tin vào điều đó. Hai thứ khác nhau nha, một cái là muốn, một cái là tin, tưởng. So one is they want and one is one they believe in that. They can. So impatient. Let's look at paragraph B here. New students are usually enthusiastic but very impatient. And then they give examples. Cho họ ví dụ về tại sao impatient nè. Some expect to get a B2 or C1 level. They expect. Họ mong chờ luôn á. Họ mong đợi điều đó luôn á. If they expect, it means they believe in it. Nếu họ mong chờ điều đó, tức là họ tin vào điều đó. And the problem, English level is quite low, and then and they really want to improve within a short time. Nếu họ mong chờ điều đó, tức là họ tin tưởng vào điều đó và họ cũng muốn điều đó nữa. If they expect it, it means that they believe that it's possible to improve within a short amount of time, and they want to improve within an unreasonably fast amount of time. But it's not C, right? Không phải câu C. Đó, các bạn thấy không? To understand the undertone, the meaning behind is not easy. Hiểu được cái hàm ý bên dưới không dễ dàng. Alright, number 3. Why did the writer mention how grim the reality is in paragraph D? Tại sao người viết lại nói về cái chuyện là thực tế nó ảm đạm lắm ở đoạn D? Sự thật ngành công nghiệp dạy học. You mean C? How awful advertising is so pervasive in the English teaching market, is it? Tại sao là nó là thực tế nó ảm đạm lắm ở đoạn D? Just the answer is A, B, and C. All three of them. Cả ba cái luôn nha. Thứ nhất là để cung cấp cho người đọc với những ý tưởng mà nó tiếp theo để mà cung cấp cái sự mà tương phản. Why is a contrast? Look at this one. Các bạn nhìn đây đi. Nó tương phản cái gì? Nó tương phản thứ nhất là những cái mẫu quảng cáo. Nó nhìn nó đẹp đẽ lắm và so với cái sự thật, isn't it? It basically give a contrast between elaborate and catchy advertisement and the reality. That is a contrast. Nó cung cấp một cái sự mà tương phản giữa hai điều đó. Thứ nhất là hứa hẹn cho nhiều, cho đẹp đẽ, quảng cáo cho nó sướng mắt vô.
Sướng tai vô, và nó tương phản với cái sự thật thực sự. Nó tương phản đó, to prepare the reader for the ideas that follow, to provide contrast. Thứ hai là thứ nhì là để nhấn mạnh sự thật về cái ngành công nghiệp dạy học nó thực sự là cái gì. Và thứ ba là để chỉ ra được là cái chuyện quảng cáo sai sự thật nó quá là xuất hiện nhiều trong cái thị trường dạy học tiếng Anh. Cái cách nói là sự thật nó ảm đạm lắm, chứ chứng tỏ nó có rất nhiều thứ. When I say how grim the reality is, there are actually many reasons, there are many things that make the reality grim. Có rất nhiều thứ mà nó làm cho cái reality này nó grim, nó ảm đạm. So all three of them and just look at the way that the paragraph was written here. Các bạn hãy nhìn vào cái cách mà cái đoạn văn được viết bên dưới nè. Có phải nó viết một cách khá là mạnh không? Cái cách viết, cái ý của cái người viết này á, người ta khá là tiêu cực về cái ngành công nghiệp tiếng Anh không các bạn? The meaning behind the way it was written, it's really strong. Cái cách mình được viết nó rất là mạnh mẽ, đúng không các bạn? Yeah. Nè, đọc lại các bạn sẽ hiểu được. Những English centers biết sự thật hiển nhiên quá nhiều, cho nên họ mới lạm dụng cái kỳ vọng hão huyền đó bằng cách sử dụng chiêu trò, xong rồi cho học lại, tốn tiền rất nhiều, có thể vắt nặng ra một cái lượng tiền rất lớn từ những sinh viên học sinh không may mắn. Đó, các bạn coi cái cách sử dụng từ, look at the word, the word were used. Look at the way the words were used. Cái cách mà từ vựng được sử dụng, nó thể hiện ra một cái sự của ông tác giả, đó là một cái nhìn nhận rất là ảm đạm. So it's a very grim reality. That's all three of them. Cả ba điều này luôn nha các bạn. Đó là cái lý do tại sao người viết sử dụng cái từ how grim the reality is, đoạn D, tất cả ba điều này luôn. Nó có lý do tại sao là cái giọng văn nó lại khắc khe, nó lại giống như là nó mặn, hoặc là nó rất là mạnh như vậy. There's a reason why the tone, cái tone, cái giọng điệu, giọng điệu nó lại như vậy. Number 4. Why did the writer mention they often forget their struggles in the past in paragraph E? Tại sao lại viết là họ thường quên đi những cái sự mà khó khăn mà đã từng ở trong quá khứ của họ ở đoạn E? C. To say that people often forget how long it took them, how hard it was to reach that level. Nghiêm, any idea? C. Okay, true. But no, it's not true. It's D. Câu 4 là câu D mới đúng. Number 4 is D. To state that successful people can unintentionally spread false hope to others. Để chỉ rằng những người thành công có thể vô tình họ làm cho người ta có cái kỳ vọng sai, có cái hy vọng sai về những điều này. Có thể vô tình là cho người ta kỳ vọng sai, hoặc là cái niềm hy vọng sai. Okay, look at paragraph E. They often forget the struggles of the past. Where is that? Look at this one. It can take up to 10 years of hard work to get to level B2 or weak C1 in English, but when people spend time preparing for the test, they often forget their struggle in the past. And then this can very easily be the reason for many people false hope and expectation, and then they give up learning. Nó dẫn đến điều gì? Cái chuyện là họ thường quên là ngày xưa họ từng tốn bao nhiêu lâu để mà thành công như vậy, và nó dẫn đến cái lý do nhiều người là hy vọng sai. Tức là cái gì? Nó chỉ được là những người thành công có thể vô tình họ làm lan ra cái niềm hy vọng sai lầm đối với người khác, vô tình thôi, chứ không phải là nói về là con người ta thường quên đi là nó tốn của họ bao nhiêu lâu và khó khăn như thế nào để đạt được cái mức độ đó. Why is not C? Tại sao nó không phải câu C? Why is not C?
Các bạn tự hỏi tại sao phải câu C không? Why is not C? Look at the title of paragraph E. Cái câu mở đầu của đoạn E nè. Look at the leading sentence of paragraph E. To make matters worse, people often ask for advice from successful people, and language learning is not an exception. Cái câu mở đầu của từng đoạn nó sẽ mở ra cái nội dung chính cho cả cái đoạn đó. Người ta sẽ tuân theo đó. So the leading sentence of a paragraph provide the main meaning of the paragraph. People will use that. So it talks about successful people, advice from them. Cái đoạn chính, cái câu mở đầu đoạn này nó nói về ý chính của đoạn là gì? Lời khuyên từ người thành công. Chứ nó không hề nói, không có hề có nhấn mạnh về cái chuyện mà con người ta thường quên đi cái gì cả. Cái ý này chỉ là một cái ý phụ thêm thôi. Mọi người hiểu không? Yes. Tức là cả cái đoạn E này, phần đông nó nói về lời khuyên từ người nổi tiếng, chứ không phải nó nói về cái vụ mà con người ta thường quên bao nhiêu lâu, nó tốn của họ bao nhiêu lâu. So basically the whole paragraph E, mainly it talks about advice from successful people. It does not talk mainly about how people often forget about how long it took them. C is only a part of it. Nó chỉ là một phần nhỏ của cái tổng quan đó thôi. It's only a part of it, not the main idea in paragraph E. Nó không phải là ý chính của đoạn E nha các bạn. So that is the reason why D is the correct answer for number 4. Lý do tại sao câu D là câu đúng. Okay, that's the end of unit 15. Các bạn nhớ làm test 3 này nha, ở nhà nha. Remember to do test 3 at home, okay? My cat is being naughty. Con mèo nó hư quá. Come on. Okay. Now I will give you some advice, Miss Mơ, because you asked about how to do reading and listening. Mơ có hỏi về chuyện luyện reading và listening thế nào. Okay, so đối với những bạn nào mà gấp á, phải thi á, thì các bạn cứ lên trên cái just go to my Facebook, no, my YouTube. Các bạn có lên YouTube của thầy. Just go to my YouTube. You have the listening moment. Just reload moment. Where's that? Gì thầy? Just go to my YouTube. Các bạn cứ đi qua cái YouTube của thầy. And then go to playlist. Cái playlist các bạn có thể thấy được là moment. It need to load. Ủa tại sao nó không có playlist nhỉ? Why? Okay, load. You can see many playlists here for Cambridge. Các bạn có thấy được nhiều cái playlist cho reading và listening nè. Các bạn cứ làm những cái bài listening và reading trong mấy cuốn cam trước rồi hẳn coi những video này. Cứ làm theo đúng những cái điều cái video đó nó mách bảo là được. Đó là cách để luyện listening và reading một cách hiệu quả đó. Any question, Miss Mo? Luyện cam luôn là thầy. Sorry? Luyện luôn sách cam mà thầy. Luyện mấy cuốn cam á, từ cam 10 đến cam 17, nhưng mà thường bây giờ thầy mới có cam 11, 12, 13, 14, 15 mà, với lại đang làm 16. Ok. Nhưng mà mấy cái cam này thực sự là mấy bạn nào phải donate hoặc là làm học trò của thầy thì mới được coi được nha. Tại vì mấy cái cuốn cam này thầy lỡ dùng mấy cái, phải dùng mấy cái PDF bản quyền á, cho nên là phải giấu nó đi, không là bị người ta dính bản quyền là chết kênh luôn á, mất kênh luôn á. Cho nên là phải giấu đi. Bạn nào donate thì thầy mới cho coi hết được thôi. Hoặc là bạn học trò của thầy thì thầy cho coi thôi. Ok. Có câu hỏi gì không? Any question? Lớp mình là còn bao nhiêu buổi này? Don't remember, I'll tell you later. Không nhớ đến lát thì cái nói cho. Ok, any question? No. Cái nào liên quan này thôi nha. Ok, any question? Nè, tìm riết hồi nó cũng ra thôi. It's all here. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook
but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.